Đây là cây gen Ebon nguyên rin. Của Thái Lan là nó đã làm cân bằng sẵn rồi. Cái Ebon này. Đây, mình để ở đâu thì nó sẽ nằm đó. Người ta tác động này, nó nằm vị trí tại chỗ này. Đây là cái gen của Sirius Trung Quốc 50 phân phối. Cái gen này cũng đã được cân bằng rồi nè. Đây mình khoan lỗ cân bằng các bạn, bên hông đây nữa. Có những chỗ mà cần phải khoan lấy khối lượng đây, khoan lấy khối lượng thì cần khoan lấy khối lượng. Còn cái chỗ này, như cái chỗ này là cần phải đắp thêm sắt vào, tại vì nó cần bù khối lượng vào đó. Mình quay đâu thì nó sẽ cũng nằm đó, nó không có thay đổi vị trí. Bất cứ chỗ nào nó nằm ngay chỗ đó, nó không có thay đổi này. Đây là cái gen cấp 5086 rin, chưa có cân bằng gì hết, nguyên rin đó. Bây giờ mình để nè, mình quay là cái ắc thì nó luôn luôn là nó nằm về một phía. Mình nói lại đây cho nó dễ thấy hơn. Dù quay bất cứ hướng nào thì cái ắc này nó cũng trở về cái vị trí ban đầu của nó, mặc định là phía dưới đó, nằm ở dưới góc, ở dưới luôn. Góc này tầm khoảng góc 8 giờ. Đây là cái gen cấp 70 có đề này, 70 có đề nó. Quay thì nó nằm ở dưới cùng luôn các bạn, nằm ở dưới cùng, nó thẳng xuống giống như là cây gen của quay Alpha rin. Quay góc nào thì nó cũng phải trở về lại cái vị trí chỗ đó. Tay gen nó hơi bị rít một chút. Đây là cây gen 110 zin một nồi, cắt cốt một nồi, chưa có cân bằng thì đó là cái ắc nó lúc nào nó cũng nằm ở dưới 9 giờ, dưới 9 giờ xíu, chắc nằm khoảng góc khoảng 8 giờ. Bây giờ mình quay đi đâu thì nó cũng sẽ nằm về cái vị trí đó thôi. Chắc chắn là nó nằm ở cái vị trí là góc 8 giờ đó. Nghĩa là những cái gen này là chưa cân bằng. Đây là cây gen ZL đồn 12 ly, giống như là cây gen 13 tay 3 vậy đó. Nhưng mà này là mình đi cái ắc 18 ly, tay cấp 86, GK4 cấp 86. Cái này là gen này là mình đã cân bằng rồi nè. Đây là mình khoan lỗ nè, khoan lỗ cân bằng. Đây, mình tự khoan lỗ và cân bằng. Mình để ở chỗ nào, ví dụ mình quay chỗ đây nó cũng nằm đây các bạn, quay đây nó nằm đây, quay đây nó cũng nằm đây, bất cứ chỗ nào nó cũng nằm một chỗ, nó không có bị về lại vị trí ban đầu đó. Nó muốn thích chỗ nào nằm chỗ đó.
Nhưng mà thì trước khi cân bằng là mình phải hàn ắt rồi để cho nó cái trọng lượng nó cố định. Những cây như dên này là đã chạy rồi, những cái máy cũng tương đối êm, tay lái nó không có bị rung. Tiếp theo đây là cây dên rim Thái, mình đã thay tay dên rồi, mình đã thay tay của quay 110, quay Thái 110 rin. Đây KFL 41 này các bạn, ắt rin luôn. Ắt này nó có cái dấu trên cái ắt, nó có một cái dấu chấm của nó ở trên, nó có cái số mờ đó này. Mình đã cũng cân bằng luôn, tại vì khi mình thay tay rồi thì mình cũng cân bằng. Đây là dên rim Thái rin nha các bạn, này số này 84 đây. Thì có một số bạn á, là kêu là cái xe của mình đây là do không có cân dục cho nên là đi nó bị gãy dên rồi nó không có chịu nổi, nó bị gãy. Nhưng mà theo mình không phải, nó gãy là mình nghĩ là do chất lượng thép nó kém thôi chứ. Nè đây, như là mình đã cân bằng cái tay dên này. Mục đích ví dụ như mình muốn đi Alpha 3 bạc lỡ thì mình thay cái tay dên của thằng quay Thái 110 vào là mình sẽ đi 3 bạc lỡ được, không cần phải làm gì thêm, nó đỡ vất vả, vẫn giữ được cái dên rin. Mà dên rin theo mình đánh giá là dên rin là đi bền, tương đối là bền nhất. Dù có đi trái lớn, trái 54 nó cũng bền được. Này, giờ đã được cân bằng, mình quay đâu là nó nằm đó. Nhưng mà cây dên rim Thái là ví dụ mình khoan về đây là về phía bên cái ắt nè, cái chốt la vét nè, là mình khoan về phía bên trái của cái máy dên nè. Đó, khoan về phía bên trái của máy dên. Mình đã cân bằng, mỗi cây dên có mỗi vị trí cân bằng khác nhau. Mà đây là cây dên, nãy mình nói là cây dên ZL12 lây nè. Cái đây mình cũng khoan về cái chốt la vét nè. Đó, mình cũng khoan về phía bên trái của cái máy dên nè, mình lấy về phía bên trái nè, tại vì nó không cân bằng nên mình lấy về phía bên trái. Và trường hợp như cây dên cúp này cũng vậy, cúp cây dên Sirius 50 này, đây cũng là cái chốt la vét đây. Các bạn nhìn thấy chốt la vét không? Đó, mình cũng lấy về phía bên trái luôn, mình khoan về phía bên trái thì nó mới tạo cái lực cân bằng. Và tiếp theo là cây dên của Alpha rin, nguyên cây dên của Alpha rin. Đây, KFM đây, ắt rin hết luôn, ắt nguyên bản, ắt dên nguyên bản, mọi thứ đều nguyên bản hết. Nhưng mà riêng trường hợp cây dên của Alpha này là mình phải khoan phía trên của cái ắt này, phía trên của cái ắt dên của cái máy dên nè, chứ nó không có khoan về phía bên trái nè. Đây là cái chốt la vét, nhưng mà mình khoan về bên trên chứ không khoan về phía bên trái như bên đây được, tại vì cái đối trọng nó nằm ngược lại. Nên cái dên của Alpha này là ban đầu của nó là cái ắt lúc nào nó cũng nằm thẳng giống như cây dên cúp 50 rồi đó, nằm thẳng giống như cây dên cúp 50 thì là cái ắt nó nằm thẳng ở dưới luôn. Rồi giờ khi mình khoan cân bằng xong rồi thì đây, mình quay đâu thì nó sẽ nằm đó. Nó nè, mình quay nó không có nằm về dưới một chỗ như ban đầu nữa, mà muốn đâu nó nằm đó này, vì nó đã cân bằng rồi. Mà không, cái này là mình chưa có ráp cho, mình chưa chạy thử nên mình chưa biết là nó có êm tới mức độ nào hay không, hay là nó phù hợp với cái trọng lượng bê tông. Vì cái khối lượng khoan này và cái khối lượng đầu tay dên này nó còn phải phù hợp với lại khối lượng của cái trái bê tông mình thay thế, là nó không vượt quá 5%. Đó, nó ở trên nó dừng bất cứ vị trí nào. Và cây dên này là cây dên rất là quen thuộc nè các bạn, cây dên TA 10,5 ly. Cái TA 10,5 ly, cây này là nó đã bị nứt rồi. Lúc trước mình đã chạy đó, nó có cái đường nứt là sát ở bi đó, nên nhờ nó. Rồi. Thì cây này thì cái gốc dên của nó là nó lúc nào nó cũng giống như là cây dên của thằng quay Thái 110 vậy. Cái ắt dên là nó nằm gần ở góc 9 giờ một chút xíu. Đó, cái ắt dên nó nằm ở góc gần 9 giờ.
9 giờ là nó nằm ngang nha các bạn. Còn này nó thấp hơn 9 giờ, nó hơn 8 giờ mà nó thấp hơn 9 giờ. Nó gần như là cái góc dên của dên quay thái 110 rin. Cây này cũng chạy rất êm, nó phù hợp với lại trái 54, bỏ trái 54 chạy rất êm nha. Tay lái nó không bị rung các chân, không bị rung tay lái luôn. Và cái dên sau cùng là cái dên là Sirius đôn 6 ly. Hành trình rin của Sirius là 54 ly, bây giờ nó đôn 6 ly là thành 59 ly rồi. Đây là cái ắc của nó nè, cái ắc người đó là một cái lò hiệp 303 mà họ đôn là họ dùng cái ắc rỗng luôn các bạn. Họ dùng cái ắc rỗng luôn đó. Còn cái tay dên bằng chất liệu gì thì mình cũng không biết được, nhưng mà thấy nó rất đẹp. Nó xài lỗ ắc ắc bê tông, ắc 15. Đây, và cái góc dên của cái thằng Sirius nè, là cái ắc lúc nào nó cũng nằm phía trên. Bình thường nó là nó nằm thẳng như đây nha các bạn, nó nằm thẳng 12 giờ luôn. Bình thường là nằm thẳng 12 giờ, nhưng mà những cái lò nổi tiếng á, họ đôn họ đã tính ra cái góc của cái búa dên để cho cái ắc lúc nào nó cũng nghiêng về cái phía, là nếu mà nhìn qua bên đây là góc 10 giờ nè, góc 10 giờ đó. Đây là góc 10 giờ. Mình để chỗ nào rồi nó cũng chạy về cái góc 10 giờ đó. Dên này là ở trước nằm trong một cái cục máy Sirius đi trái 65. Đó. Thì có những cái bạn nào mà thắc mắc á, là nói là cái xe mình đây nè là do là đi trái lớn mà không cân dục dên thế này thế nọ, thì đó, bây giờ mình những cái này là những cái số dên này trong tiệm của mình là mình tự mình cân bằng luôn. Những cái nào mà nó không đúng là mình tự mình làm hết. Rồi video tiếp theo là mình sẽ post về cái bộ lửa, những cái bộ lửa là coi thử là nó có phù hợp với cấu hình dên để đi hay không nữa. Rồi chào các bạn nha.